Không cần phải phá gạch như thế này nữa. Được sản xuất theo công nghệ Đức với cấu trúc phân tử siêu bền tạo nên sự liên kết bền chắc gấp 10 lần so với xi măng truyền thống. Keo dán gạch siêu dính cả nam và nữ đều có thể sử dụng trong chính ngôi nhà của mình, chuyên sửa chữa và xử lý tất cả các vấn đề hư hỏng trong nhà như sàn gạch, sàn gỗ, vết nứt trong tình yêu hay bong tróc. Keo là dung dịch lỏng nên sau khi xử lý vết nứt và cắt không để lại nhiều vết tích, giữ nguyên vẻ đẹp nguyên bản. Bằng công nghệ tiên tiến và quy trình kiểm tra nghiêm ngặt, keo được đảm bảo chất lượng và độ bền lên đến hơn 10 năm sử dụng. Rất đơn giản để sử dụng, chỉ cần làm sạch bề mặt bị hư hỏng và xịt keo lên khu vực chữa, keo sẽ dính và khô sau 10 phút. Đặt hàng ngay để được giảm giá 50% và miễn phí vận chuyển. Sửa chữa chuyên dụng, sửa chữa thổi là giải pháp hoàn hảo cho ngôi nhà của bạn. Khách nhận hàng nhớ kiểm tra trước khi thanh toán.